Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Sống một đời không uống. Series Sống một đời không uống được triển khai từ những bài giảng của Đức Lama Zopa Rinpoche, một bậc Lạt Ma lớn của Phật Pháp Tây Tạng. Người đã dành cả đời để chỉ ra cho con người một điều rất căn bản. Hạnh phúc thật sự không đến từ bên ngoài, mà đến từ tâm. Trong các bài giảng về chuyển hóa tư duy và cách sống hạnh phúc, được Ngài chia sẻ tại nhiều nơi trên thế giới. Trong đó có các buổi giảng tại Trung tâm Phật Pháp Amitabha ở Singapore. Đức Lama Zopa Rinpoche nhắc lại rằng, một trái tim lành mạnh quan trọng hơn mọi điều kiện vật chất. Qua những ví dụ rất đổi, như cuộc đời của Đại Hành Giả Milarepa, người gần như không có gì trong tay, nhưng lại có sự an ổn và hạnh phúc sâu sắc. Ngài chỉ ra rằng, chính niềm tin sai lầm rằng hạnh phúc nằm ở tiền bạc, thành tựu hay hoàn cảnh đã khiến con người mệt mỏi, lo sợ và bất mãn. Tập 1. Con người thường tìm hạnh phúc ở đâu? Con người bước vào đối với một niềm tin rất tự nhiên. Chỉ cần có được điều mình muốn thì sẽ hạnh phúc. Khi còn trẻ, người ta tin rằng có tiền là đủ. Lớn hơn một chút, lại tin rằng phải có tình yêu, có gia đình, có người bên cạnh. Rồi đến lúc trưởng thành, người ta tin rằng phải thành công, phải được công nhận, phải có vị trí nào đó trong xã hội. Mọi giai đoạn, hạnh phúc được gắn vào một điều kiện khác nhau. Và vì thế, cả một đời người cứ mãi chạy. Nhưng điều lạ là, rất nhiều người khi đã có được những thứ từng mơ ước, lại không thấy nhẹ hơn. Có người đủ đầy vật chất, nhưng tâm lúc nào cũng căng. Có người có gia đình, nhưng trong lòng vẫn trống. Có người thành công, nhưng không ngủ yên. Từ bên ngoài nhìn vào, họ không thiếu gì. Nhưng từ bên trong, họ vẫn khổ. Trong một bài giảng về cách làm cho cuộc đời trở nên hạnh phúc, Đức Lama Zopa Rinpoche, một vị Lạt Ma, Lama nghĩa là bậc thầy tâm linh, lớn của Phật Pháp Tây Tạng, người sáng lập nhiều trung tâm tu học trên thế giới, đã nói một câu rất thắng: hạnh phúc không đến từ bên ngoài, hạnh phúc đến từ tâm. Ngài không nói câu đó để phủ nhận đời sống, mà để chỉ ra một sự thật mà con người thường né tránh. Phần lớn chúng ta quen nhìn ra ngoài. Khi khổ, ta nghĩ do hoàn cảnh. Khi buồn, ta nghĩ do người khác. Khi bất an, ta nghĩ do thiếu thốn. Rất hiếm khi ta dừng lại và nhìn vào tâm mình. Trong Phật Pháp, tâm không chỉ là cảm xúc nhất thời, mà là toàn bộ cách ta nhận biết và phản ứng với cuộc đời. Tâm giống như chiếc kính. Kính tròng thì cánh sáng, kính méo thì cánh méo. Nhưng ta thường trách cành mà quên nhìn lại kính. Đức Lama Zopa Rinpoche nhiều lần nhấn mạnh rằng, con người tìm hạnh phúc sai chỗ. Ta tin rằng hạnh phúc nằm ở điều kiện bên ngoài, trong khi những điều đó luôn thay đổi. Tiền có thể mất, tình cảm có thể đổi, danh tiếng có thể tàn. Khi đặt hạnh phúc của mình vào thứ vô thượng, tức là thứ không bền, thì khổ đau là điều không tránh khỏi. Ở đây, Phật Pháp không dạy con người chán ghét cuộc đời hay từ bỏ đời sống. Điều đó rất dễ bị hiểu sai, nhất là với người mới học. Phật Pháp không nói rằng tiền bạc hay tình yêu là xấu. Phật Pháp chỉ nói rằng đừng trao toàn bộ đời sống nội tâm của mình cho những thứ không nằm trong tầm kiểm soát của mình. Khi tâm phụ thuộc hoàn toàn vào bên ngoài, nó trở nên yếu ớt và bất an. Có một khái niệm căn bản trong Phật Pháp gọi là dính mắc. Dính mắc không phải là yêu thương. Yêu thương có thể rất trong sáng. Dính mắc là khi tâm bám chặt vào một thứ và tự nhủ: không có cái này thì tôi không thể sống được. Chính suy nghĩ đó làm tâm co rút, sợ hãi, lỗ mặt. Và khi sợ hãi xuất hiện, hạnh phúc lập tức rời đi. Đức Lama Zopa Rinpoche từng nói, ngay cả khi con người có được tất cả những gì thế gian cho là đáng mơ ước, nhưng nếu tâm chưa được chuyển hóa, thì khổ đau vẫn còn nguyên. Ngài dùng những ví dụ rất đổi. Có người sống trong hoàn cảnh rất giản dị, nhưng tâm họ ấn, họ biết đủ, họ không bị kéo lê bởi ham muốn. Ngược lại, có người sống giữa dư thừa, nhưng tâm lúc nào cũng đói, lúc nào cũng thiếu.
vì họ luôn muốn nhiều hơn. Trong Phật Pháp, nguyên nhân sâu xa của tình trạng này được gọi là vô minh. Vô minh không có nghĩa là kém hiểu biết, mà là không thấy đúng bản chất của sự sống. Không thấy rằng mọi thứ đều thay đổi. Không thấy rằng bám víu vào thứ thay đổi thì chắc chắn sẽ khổ. Chính vì không thấy, con người mới tin rằng chỉ cần thêm một chút nữa, cố thêm một chút nữa thì sẽ ổn. Nhưng một chút nữa đó không bao giờ có điểm dừng. Khi Đức Lama Zopa Rinpoche giảng về hạnh phúc, Ngài không yêu cầu người nghe phải tin ngay những điều Ngài nói. Ngài khuyên người ta quan sát chính mình. Quan sát xem mỗi lần khổ bắt đầu từ đâu. Có thật là do hoàn cảnh hay do phản ứng bên trong khi mọi việc không diễn ra theo ý mình? Khi quan sát đủ lâu, người ta sẽ thấy rằng khổ đau phần lớn không đến từ sự việc, mà đến từ cách tâm nắm giữ và chống cự. Tập đầu tiên của hành trình sống một đời không uống không nhằm đưa ra một câu trả lời trọn vẹn. Nó chỉ mọi người nghe dừng lại một chút, nhìn thẳng vào một câu hỏi rất căn bản. Có phải chúng ta đã tìm hạnh phúc sai cho hay không? Nếu vấn đề không nằm ở cuộc đời mà nằm ở tâm, thì có lẽ con đường không phải là chạy nhanh hơn, mà là quay về hiểu mình sâu hơn. Phật Pháp, theo tinh thần mà Đức Lama Zopa Rinpoche truyền dạy, không phải là thứ để tin mù quáng, mà là thứ để chiêm nghiệm trong chính đời sống này. Và khi con người bắt đầu quay về nhìn tâm mình, dù chỉ một chút, thì đó đã là bước đầu tiên để sống một đời không uống. Trong tập tiếp theo, hành trình sẽ đi sâu hơn vào một niềm tin rất quen thuộc, cho rằng tiền bạc, tình yêu và thành công là nơi trú ngụ của hạnh phúc. Qua tinh thần Phật Pháp mà Đức Lama Zopa Rinpoche truyền dạy, người nghe sẽ được mời nhìn lại vì sao càng có nhiều, con người lại càng thấy trống rỗng, và vì sao hạnh phúc thật sự không đến từ những điều kiện bên ngoài. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.